Nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ứng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 113. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Phật dạy cho chúng ta, nếu bạn muốn liễu thoát sanh tử, cũng chính là nói, nếu muốn thoát khỏi lục đạo luân hồi, thì cần phải bối trần hợp giác. Trần là ngũ dục lục trần, phải đi ngược lại với ngũ dục lục trần. Bối chính là lìa khỏi, từ bỏ, đem ngũ dục lục trần buông xả mới được. Không buông xả làm sao được chứ? Sau khi buông xả, phải hợp giác. Giác là gì vậy? Giác là tánh giác, phải tương ưng với tự tánh. Giả như bối trần không có giác, liền đi đến trời tứ không. Cho dù tu hành chứng quả, cũng biến thành A-la-hán Bích Chi Phật, vào thiên chân niết bàn. Họ không hợp giác. A-la-hán Bích Chi Phật chưa có giác. Pháp thân bát nhã giải thoát, tam đức mật tạng. A-la-hán Bích Chi Phật chỉ có giải thoát, pháp thân bát nhã đều chưa có. Giác ở chỗ này chính là bát nhã. Chúng ta niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật này là giác. Câu A Di Đà Phật này nếu như dịch thành ý nghĩa tiếng Trung Quốc là vô lượng giác. Chúng ta tuy mình bất giác, nhưng mà tâm tương ưng với miệng, mỗi niệm niệm vô lượng giác, thì vô tình đã thật sự là giác rồi. Niệm giác chẳng phải giác rồi sao? Cho nên nó có sức mạnh bất khả tư nghị. Câu Phật hiệu này không chỉ là đức hiệu của đạo sư thế giới Tây Phương, nó thực ra nó là danh hiệu của tự tánh tất cả chúng sanh. Thật sự là bất khả tư nghị. Nhất định phải làm được tất cả không trụ, là nhất định phải làm được. Không trụ chính là tất cả không chấp trước. Tất cả không chấp trước không phải không cần tất cả pháp. Bạn nói tất cả pháp đều không cần, thế thì sai rồi. Bạn đã hoàn toàn hiểu sai ý của Phật, là ở trong tâm không có phân biệt chấp trước. Sự vẫn cứ làm. Phần trước nói rồi, đi đứng nằm ngồi mặc áo ăn cơm, đón tiếp tiễn khách, công việc thường ngày, có thể thấy không có lìa khỏi cái nào. Hơn nữa còn phải làm tốt hơn, làm viên mãn hơn, làm nên tấm gương tốt cho mọi người xem. Nhưng mà ở trong tâm, một mảy may lo nghĩ cũng không có. Có một mảy may lo nghĩ, thế thì sai rồi. Cho nên cái bất trước này không phải nói không làm việc. Việc là mọi thứ đều phải làm. Phật dạy cho chúng ta phương pháp cũng phải y giáo tu hành. Hành chi phương tiện, dĩ thế pháp ngôn, phàm sở đương vi giả, tự ứng tận tâm kiện lực, bất thác nhân quả. Ở trong câu này, một câu nói quan trọng nhất đó chính là không lầm nhân quả. Nếu như không có trí huệ, thì 4 chữ này rất khó làm được. Tất cả pháp
thế xuất thế gian đều không ngoài nhân quả. Nhân thiện có thiện quả, nhân ác có ác báo. Hành chính là sinh hoạt thường ngày, bao gồm toàn bộ hoạt động đời sống của chúng ta. Phàm là việc cần phải làm, phải tận tâm tận lực mà làm. Việc không nên làm thì nhất định không được làm. Những việc nào là nên làm, những việc nào là không nên làm vậy? Cái này nếu không có trí huệ cao độ thì rất khó biện biệt. Khi chúng ta không có năng lực biện biệt thì tốt nhất là nương theo giáo huấn của Phật. Ở trong giáo huấn của Phật, cả đời chúng ta có thể nương theo một vài bộ kinh, là cả đời đã thọ dụng không hết rồi. Tôi đặc biệt giới thiệu cho đồng tu Kinh Vô Lượng Thọ. Kinh Vô Lượng Thọ đối với người hiện đại mà nói là vô cùng thích hợp. Kinh văn không dài, cũng không quá ngắn. Bên trong lý sự, tánh tướng, nhân quả, có thể nói mỗi mặt đều nói đến. Bất kể gian nan, khó khăn như thế nào, quyết không được khởi tâm than phiền mệt mỏi. Đời sống chính là tu hành. Tu hành chính là đời sống. Có rất nhiều người xem tu hành và đời sống thành ra hai sự việc. Thế thì sai rồi. Thế thì tu hành cái gì? Hành chính là hành vi đời sống. Ở trên hành vi đời sống đã có sai lầm, đem nó điều chỉnh trở lại, đây gọi là tu hành. Cho nên lìa khỏi đời sống, đến đâu để tu đây? Như thế chúng ta ở trong đời sống thường ngày, căn cứ theo giáo huấn của Phật mà làm, điều chỉnh sai lầm của mình, cách nghĩ sai lầm, cách nhìn sai lầm, cách làm sai lầm, cách nói sai lầm. Từng giây từng phút nghĩ đến nghĩa kinh, từng giây từng phút đang điều chỉnh, hàng ngày đang điều chỉnh, hàng năm đang điều chỉnh. Vậy mới gọi là chân tu hành. Cái này gọi là dụng công chân thật. Đương nhiên, tập khí quá sâu rồi, tập khí từ vô thủy kiếp, bạn muốn điều chỉnh nó đương nhiên sẽ cảm thấy rất đau khổ. Cái này cần khắc phục. Thí dụ phần trước giảng với bạn tu nhẫn nhục ba la mật. Nếu như đối với việc, với người, với vật, nếu có phiền chán, cái ý nghĩ phàn nàn này khởi lên, thế thì bát nhã ba la mật của bạn là không có rồi. Nhẫn nhục ba la mật cũng không có rồi. Nhẫn nhục cùng ba la mật không có thì những cái khác thảy đều không có. Cần duy trì tâm thanh tịnh, cần duy trì tâm bình đẳng. Thế thì đúng. Bất luận thành tích tốt đẹp như thế nào, quyết không được có cái ý nghĩ có công.
Có cái ý niệm này cũng là sai rồi. Phần trước là nói than phiền mệt mỏi, chúng ta phải nhẫn nhục, phải nhẫn. Cái chỗ này thành tích tốt đẹp cũng phải nhẫn. Vì sao vậy? Nếu như không nhẫn, trong tâm vừa hoan hỷ thì xong rồi, tâm thanh tịnh bị mất rồi. Ở trong tâm thanh tịnh không có ưu, cũng không có hỷ. Ưu phá hoại tâm thanh tịnh. Ưu là sóng gió, hoan hỷ cũng là sóng gió. Tâm thanh tịnh đều không còn nữa. Khổ lạc ưu hỷ, xả tất cả đều phải buông xả. Ở trong nghịch cảnh không có ưu, ở trong thuận cảnh không có hỷ, thì tâm của bạn liền thanh tịnh ngay. Ở trong thuận cảnh không có thọ lạc, ở trong nghịch cảnh không có thọ khổ, thân thể của bạn liền khỏe mạnh ngay. Phải biết được khổ có tổn hại đối với sức khỏe, thì lạc cũng có tổn hại đối với sức khỏe. Cho nên lìa khỏi khổ lạc ưu hỷ thì thân tâm khỏe mạnh. Bất hạnh thất bại, diệt quyết bất nhân chi phiền não ưu sầu, khái thán phẫn hận. Đặc biệt nhấn mạnh cái điểm này. Người thế gian điều quan trọng nhất là phải hiểu rõ chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Hay nói cách khác, cần thật sự nhận thức bản thân với hoàn cảnh sinh hoạt của mình. Thế thì lý đắc tâm an. Đạo lý hiểu rõ ràng rồi, tâm liền an ngay. Sau khi tâm an lý đắc, nếu sinh vào trong phú quý, bạn liền an tâm mà hưởng thọ phú quý. Sinh vào chỗ bần tiện, họ cũng không oán trời, không trách người. An cùng bần tiện, tâm an rồi. Cái cuộc đời này là cái sự việc gì vậy? Nghiệp lực đang chi phối. Bạn đời này hưởng phước là do bạn đời trước tu thiện nghiệp, tu nhiều. Ở trong hưởng phước cũng có thọ tội, là ở trong thiện nghiệp bạn tu còn mang theo ác nghiệp, thế mới có cái quả báo này. Ở trong đời này số mạng rất khổ, là do quá khứ tu nghiệp bất thiện, chiêu cảm nên một đời bất như ý. Đều là nghiệp lực đang chi phối, không có gì khác. Cho nên sau khi bạn hiểu rõ rồi cái đạo lý này, bất kể hoàn cảnh đời sống hiện tiền của chúng ta như thế nào, không quan tâm. Nếu chúng ta muốn cải thiện hoàn cảnh đời sống của chúng ta, nếu chúng ta muốn cải thiện tiền đồ vận mệnh của chúng ta, có phương pháp không vậy? Có. Tạo nhiều thiện nghiệp, không tạo ác nghiệp là được ngay.
Phần trước nói là phải hiểu rõ nhân quả, quyết không được làm trái nhân quả. Liền được ngay. Tất tu thử tần tố đáo, phương năng đạt đáo, sự lai tiện ứng, sự quá tức vong, đắc giữ bất trước, tương ưng nhĩ. Vào lúc này, chúng ta dụng tâm là giống như cái tấm gương vậy. Cho nên Phật và Đại Bồ Tát chúng ta thường gọi là Pháp thân đại sĩ. Những vị Bồ Tát viên sơ trụ trở lên này, các ngài dùng chân tâm. Chân tâm gọi là gì vậy? Gọi là đại viên cảnh trí. Đem nó thí dụ thành đại viên cảnh trí. Họ dụng tâm giống như tấm gương vậy. Sự việc đến rồi, soi thấy rất rõ ràng. Sự việc không còn nữa, bên trong rất sạch sẽ, một chút cũng không nhiễm ô. Không những sự việc xong rồi, ở trong tâm họ không có. Các vị mà thử nghĩ xem, lúc đang soi chiếu, họ có hay không vậy? Họ vẫn là không có. Đâu phải là sự việc qua rồi, sau đó mới không có. Đó là phàm phu chúng ta thấy. Đó là không hiểu lý. Người thật sự rõ lý là lúc đang soi chiếu cũng không có. Xưa nay chưa từng ô nhiễm bao giờ. Cái chiếu đó là gì vậy? Chiếu là giống như chúng ta gọi là cảm ứng đạo giao. Chúng sanh có cảm, họ liền có ứng. Ứng chính là chiếu. Ngay lúc đang cảm ứng, tâm vẫn là thanh tịnh, vẫn là không có nhiễm ô, vẫn là không có dao động. Cái này chính là tương ưng. Với vô trụ sanh tâm, sanh tâm vô trụ, vô trụ sanh tâm. Cái tâm gương này năng ứng. Sanh tâm vô trụ, tuy lúc ứng nhưng tấm gương này vẫn là thanh tịnh. Đây là dùng chân tâm. Tâm mà chư Phật Bồ Tát dùng là chân tâm. Phàm phu chúng ta không biết dùng chân tâm, là dùng vọng tâm. Vọng tâm chính là có trụ, chính là chấp trước. Các vị phải biết chấp trước là quá khổ rồi. Nó chiêu đến là mọi việc bất như ý. Liền khỏi tất cả chấp trước, là mọi việc như ý ngay. Chính là trong Kinh Hoa Nghiêm gọi là sự sự vô ngại. Phàm phu chúng ta gọi là mọi việc như ý. Vô ngại là như ý. Dĩ xuất thế pháp ngôn. Cái này phần trước là nói pháp thế gian, cũng chính là đời sống bình thường của chúng ta. Ở trong đời sống phải tu hành như thế nào, phải dùng công như thế nào. Dĩ xuất thế pháp ngôn, yếu tại vô luận tu đắc như hà cửu. Như hà hảo, như hà hoàng bị. Nhi quyết bất tự thị, quyết bất tự mãn. Như thử nải năng đạt đáo hành, vô sở sự giả. Như thế đây là nói thực ra cái pháp xuất thế này thế nào? Là nói những người xuất gia tu đạo. Ở trong cái này bao gồm hành vi rất rộng. Không chỉ là người xuất gia ở trong cửa Phật, ở trong những tôn giáo khác cũng có người xuất gia. Ở Trung Quốc chúng ta, đạo giáo cũng là tu hành. Nước ngoài Thiên Chúa giáo cũng là xuất gia. Cho nên ở trong cái này bao gồm rất rộng, rất rộng.
Bất luận tu học pháp môn nào, tu học lâu đi nữa, công phu tu học tốt đi nữa, nếu như có tự là tự mãn, thì đó là giả, không phải thật. Vì sao vậy? Họ vẫn chưa có lìa khỏi phân biệt chấp trước. Hay nói cách khác, họ chưa có lìa khỏi bốn tướng. Các vị phải biết tại gia tu hành. Đoạn phía trước nói tại gia tu hành. Tại gia tu hành nếu như không trụ tướng, đó là Bồ Tát tại gia, họ chứng quả rồi. Xuất gia tu hành nếu không trụ tướng, đó là Bồ Tát xuất gia, cũng chứng quả rồi. Địa vị hoàn toàn tương đồng. Quyết không phải nói Bồ Tát xuất gia phải cao hơn một cấp so với Bồ Tát tại gia. Không có cách nói này. Phật Pháp là Pháp bình đẳng. Người xuất gia hiện nay, chúng ta đã bị thiệt thòi rất lớn. Chính là lầm cho rằng tôi đây vừa xuất gia đã là thầy của trời người rồi, là cao hơn một cấp so với người khác. Người tại gia vì nhìn thấy tôi phải đảnh lễ, phải cung kính cúng dường, tự mình đã quan tưởng tự đại rồi. Người tại gia tu được phước, còn chúng ta thì tạo nghiệp. Họ sinh lên trên, chúng ta đọa lạc xuống. Cái thiệt thòi này quá lớn rồi. Chúng ta nhất định phải biết như thế nào gọi là chân tu hành, như thế nào gọi là chân dụng công. Ở trong cửa Phật, có lẽ các vị từng nghe nói có một vị Bồ Tát thường bất khinh. Đó là Bồ Tát đẳng giác, không phải Bồ Tát phổ thông. Ngài gặp bất kỳ chúng sanh nào cũng đều đảnh lễ. Cái này là Bồ Tát đại từ đại bi, làm nên tấm gương cho chúng ta xem. Người ta là Bồ Tát đẳng giác mà còn khiêm tốn như vậy. Đối với tất cả chúng sanh vẫn cung kính như vậy. Chúng ta sao có thể khởi cái tâm ngạo mạn? Sao có thể tự cho mình là đúng được chứ? Đây là điều đáng để chúng ta cảnh giác. Chúng ta nhìn thấy người khác có cái tình trạng này thì phải hồi quan phản chiếu, thử nghĩ mình có hay không. Nếu như có thì lập tức điều chỉnh trở lại. Nhất định phải làm được tâm thanh tịnh, tâm bình đẳng. Bất kể mình tu công hạnh như thế nào cũng đều như chẳng có việc gì. Đây là việc bình thường. Tuyệt đối không được kiêu ngạo. Vừa có kiêu ngạo, bạn phải biết kiêu là phiền não. Tham sân si mạng là đại phiền não. Đây là 4 phiền não lớn. Đại phiền não, đây không tu hành vẫn không sanh phiền não. Càng tu hành thì phiền não càng nặng. Thế quả báo của họ gì đâu, tôi không nói với các bạn, cũng đều biết rồi. Có gì đáng để mọi người tôn kính chứ? Vô ngã chi lý. Cái đạo lý này, đạo lý vô ngã. Phá ngã chi pháp. Duy hữu Phật điển, tối tinh, tối tường.
đương đa đọc đa tụng đại thừa kinh luận, thâm quán viên quán di đắc, thâm giải viên giải. Đạo lý của vô ngã. Kinh luận pháp tướng nói rất tinh tế, rất là thấu triệt. Bởi vì nó nói từ trên sự, nên mọi người dễ hiểu. Kinh luận của Tánh Tông là nói từ trên lý. Nếu không phải thượng căn lợi trí thì không dễ dàng ngộ nhập. Tướng Tông là nói từ trên sự. Phật thường nói một cái khẩy móng tay có 90 sát na. Ở trong một sát na có 900 lần sinh diệt. Cái gì sinh diệt vậy? Nghiệp nhân quả báo sanh diệt. Một cái khẩy móng tay có 60 sát na. Một sát na có 900 lần sanh diệt. Tốc độ khẩy móng tay của chúng ta đại khái 1 giây có thể khẩy được 4 lần. 4 nhân 60 là nhân tiếp 900, thì 1 giây là 216.000. Nghiệp nhân quả báo. Đây là sanh diệt. Tất cả hiện tượng mà chúng ta nhìn thấy chính là tướng liên tục sanh diệt của nghiệp nhân quả báo, là không phải thật. Cho nên Phật nói với chúng ta trong kinh này nói: phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng. Tất cả pháp không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Đây là tướng Tông nói từ trên sự, dễ hiểu. Nếu như bạn có thể nghe hiểu rõ, suy nghĩ cái đạo lý này, mới biết quả thật là vô ngã. Không những vô ngã mà pháp cũng vô. Pháp cũng là pháp do nhân duyên sanh, cũng là hiện tượng tương tục sát na 900 lần sanh diệt của nghiệp nhân quả báo. Cái sự việc đó là như vậy. Đây làm gì có ngã chứ? Không có ngã. Không có ngã, vậy mới có thể thật sự đem ngã buông xuống. Ngã buông xuống rồi là buông xả từ gốc rễ, buông xả triệt để rồi. Ngã đã xả hết rồi thì làm gì có ngã sở. Ngũ dục lục trần là ngã sở, thảy đều buông xả. Ngã đã không có rồi thì còn ai để tham luyến những thứ ngũ dục lục trần này. Buông xả triệt để. Cho nên cái sự việc này quả thật sự là ở trong tất cả mọi kinh điển của thế gian này không có cái cách nói này. Chỉ có Phật Pháp là nói tường tận, là nói minh bạch. Vì sao vậy? Bởi vì cái hiện tượng này là hiện tượng mà Phật và Bồ Tát tận mắt nhìn thấy. Người thế gian tại sao không nhìn thấy vậy? Không có cái định công sâu như vậy. Cũng chính là nói chúng ta không nói định công. Nói định công mọi người nghe xong lại mê hoặc. Tâm của họ không có tinh tế như vậy. Cái này dễ hiểu. Người thế gian tâm thô. Tâm của Phật Bồ Tát thì rất vi tế. Vi tế đến cực điểm rồi. Con người cực vi tế đó họ nhìn thấy rồi. Bạn nghĩ loại hiện tượng một sát na 900 lần sinh diệt này, nếu không phải tâm cực vi tế thì làm sao có thể thấy ra được chứ? Thấy ra được rồi. Giống như chúng ta xem phim, chúng ta nhìn cái màn hình này. Màn hình quả thật sự là từng tấm ảnh đang chiếu lên đó. Người chúng ta tâm thô không nhìn ra được, nhìn thấy sự việc giống như đều là thật.
đang hoạt động ở đó. Nếu như là người nhãn quan nhạy bén, họ đến xem, trong đó là từng tấm giống như trình chiếu vậy. Từng tấm đang ở đó thay đổi. Người tâm vi tế nhìn ra được, người tâm thô không thể nhìn ra được. Chúng sanh lục đạo tâm thô. Người trong 10 pháp giới tuy tâm tương đối vi tế nhưng vẫn là thô. Tâm của pháp thân đại sĩ là vi tế. Các ngài nhìn thấy được cái chân tướng sự thật này, cho nên cái ngã đó buông xả triệt để rồi, không còn chấp trước nữa. Giống như những đạo lý phương pháp này, cư sĩ Giang ở chỗ này kiến nghị chúng ta nên đọc nhiều kinh luận Đại Thừa. Sau đó quan niệm của bạn, cách nghĩ của bạn sẽ thay đổi ngay. Chữ quán này là quan niệm, quan sát của bạn là sâu rồi, quan niệm của bạn là viên rồi. Cách nghĩ, cách nhìn của bạn dần dần sẽ viên, sẽ sâu thôi. Cứ như vậy mà được thâm giải, viên giải. Không những đối với Phật Pháp, đối với Pháp thế gian cũng là thâm giải, viên giải. Cho nên Phật Pháp thông, Pháp thế gian tất cả đều thông. Và chỗ này đã nêu ra mấy bộ kinh điển như Viên Giác Kinh, Lăng Nghiêm Kinh, Lăng Dạ Kinh, Địa Tạng Kinh, Tịnh Độ Ngũ Kinh, Giai Ưng Đa Độc, Hoa Nghiêm Pháp Hoa. Đây là đại kinh, phân lượng quá lớn. Nếu không thể đọc hết thì đọc một loại. Nếu không thể đọc từ đầu đến cuối thì đọc mấy phẩm. Giống như kinh Hoa Nghiêm không thể đọc hết thì đọc mấy phẩm trong đó cũng được. Thậm chí là đọc một phẩm cũng rất tốt. Cổ nhân rất nhiều người tuyển chọn phẩm hạnh nguyện của Bồ Tát Phổ Hiền, đọc một phẩm cũng được. Đây là nêu ra mấy bộ kinh Đại Thừa làm thí dụ. Nhưng mà nhất định phải đọc nhiều. Không đọc nhiều thì không thể bồi dưỡng một cái tập khí. Hay nói cách khác, tập khí cũ của chúng ta nó không có lực lượng đối kháng với nó. Khi đứng trước sự việc, nó sẽ không có hiệu quả. Sức mạnh của Phật không thắng nổi nghiệp lực. Nhất định phải đọc nhiều. Cho nên nói là một bộ kinh đọc một vạn lần, vài vạn lần. Hoàn toàn không phải là rất nhiều. Chỉ có thể nói nó công phu vài vạn lần mới được xem là đắc lực. Không có số lần nhiều như vậy thì bạn lấy cái gì để đối kháng lại tập khí của bạn? Tại vì sao khởi tâm động niệm đều là phiền não, đều là vọng tưởng? Đó là tập khí. Sức mạnh Phật Pháp của chúng ta không đủ, không thắng nổi tập khí. Vẫn là tâm luân hồi, vẫn là tạo nghiệp luân hồi, vẫn là gây go rồi. Mời mở bản kinh ra. Trang thứ 124. Trang thứ 124. Đếm ngược đến hàng thứ 6. Trang thứ 124 đếm ngược đến hàng thứ 6. Bắt đầu xem từ đoạn thứ 6 của tiểu chú. Đọc kinh, đương chí thành cung kính đọc, du du hàm vinh đọc, kỳ trung khẩn yếu chi cứu, tu thời thời tồn dưỡng ư tâm trung, lệnh giữ tự tâm minh hợp vi nhất, thử tối diệu chi quán môn giả,
Vu tu dĩ hành trì trợ chi, trì giới tu phước tinh cần sám hối. Lễ kính tam bảo thỉnh cầu gia bị, tiêu trừ túc chướng khai khải chánh kiến. Đoạn này cũng vô cùng quan trọng. Chúng ta bình thường mình dụng công không như pháp, công phu không đắc lực, thường hay có loại cảm xúc này. Như thế rốt cuộc chỗ nào là không đắc pháp, chỗ nào là không đắc lực, bản thân cũng không biết. Đây là người đang ở đó tu học mà chẳng biết gì. Đoạn này đúng là giúp chúng ta giải quyết vấn đề, cho chúng ta một cái đáp án tốt nhất. Trước đây Đại sư Thiện Đạo dạy mọi người tất cả pháp phải làm từ trong tâm chân thật. Ở chỗ này dạy chúng ta đọc kinh. Đọc kinh phải chí thành cung kính, là phải dùng tâm chân thành. Bởi vì kinh điển của Phật, ngôn ngữ của Phật đều là lưu xuất ra từ trong chân tâm tự tánh. Nếu như chúng ta dùng phân biệt vọng tưởng là không tương ưng với kinh Phật, cho nên công phu không đắc lực. Kinh Phật là lưu xuất ra từ trong tâm chân thành. Chúng ta dùng tâm chân thành để tiếp nhận, liền khởi cảm ứng đạo giao ngay. Đạo lý là ở chỗ này. Du du hàm vịnh, đây là hình dung vô cùng tự tại, vô cùng thoải mái, vô cùng sống động, không có một mảy may áp lực. Như vậy ở trong kinh văn, câu quan trọng, rốt cuộc những câu nào là quan trọng, những câu nào là không quan trọng? Nói thật ra, đây là do người mà có khác biệt, do trình độ bản thân chúng ta mà thôi. Có một số câu chúng ta hiện tại cảm thấy rất quan trọng, có một số câu cảm thấy không quan trọng. Qua vài 3 năm sau, chúng ta cảm thấy cái câu không quan trọng đó biến thành rất quan trọng, câu rất quan trọng đó đã biến thành không quan trọng. Đây là đạo lý gì vậy? Cảnh giới không như nhau, cảnh giới khác nhau rồi. Từ đó cho thấy những câu nào là quan trọng nhất vậy? Chính là hiện tại. Hiện tại bạn cảm thấy quan trọng nhất là câu bạn được thọ dụng nhất. Tuy là Phật có khai thị rất sâu sắc, nhưng chúng ta nghe không hiểu, xem không hiểu. Không phải cảnh giới hiện tại của chúng ta, thế cũng không quan trọng rồi. Chúng ta hiện nay giảng cũng không quan trọng. Cũng như chúng ta đi học ở trong trường vậy. Chúng ta học năm thứ nhất trung học cơ sở, thì cái giáo trình năm thứ nhất đó đối với chúng ta là quan trọng nhất. Sách giáo khoa đại học là không quan trọng đối với chúng ta. Chúng ta có thể không cần quan tâm đến nó, là cái đạo lý này. Cho nên nói cái gì là quan trọng nhất là cái hiện nay mình đọc thấy, có cảm nhận, cảm thấy rất có lợi ích, có thể giúp mình sửa chữa lỗi lầm.
thì cái này là vô cùng quan trọng. Lời khai thị quan trọng như vậy phải thường xuyên nhớ kỹ, thường xuyên để ở trong tâm, khiến cho tâm của bản thân chúng ta với lời giáo huấn của Phật có thể hợp lại thành một. Ở trong mỗi niệm không lìa khỏi lời giáo huấn của Phật. Ở trong đời sống thường ngày, đối nhân xử thế tiếp vật, khởi tâm động niệm đều luôn nghĩ đến lời giáo huấn của Phật. Đặc biệt là bổn kinh Phật dạy chúng ta không trụ lục trần sanh tâm. Ở trong kinh văn đã nói rất nhiều lần, không nên trụ sắc sinh tâm, không nên trụ thanh hương vị xúc pháp sinh tâm. Những câu này phải thường xuyên nhớ ở trong tâm. Khi chúng ta đối diện với cảnh giới bên ngoài, khởi tâm động niệm, lập tức liền nghĩ đến câu giáo huấn này của Phật. Tâm của chúng ta liền bình ngay, vọng tưởng liền dứt ngay, chấp trước liền buông xả ngay. Đây chính là quán môn tối diệu. Không những là quán, quán là soi sáng thấu suốt chân tướng sự thật. Phải dùng hành trì để giúp đỡ. Hành là buông xả, vọng tưởng buông xả, phân biệt chấp trước buông xả. Dùng hành để giúp đỡ cho quán. Quán là thuộc về giải, lý giải thấu triệt. Giải giúp cho hành, hành giúp cho giải. Công phu như vậy nhất định là tiến bộ rồi. Trì giới tu phước. Trì giới là thủ pháp, nhất định phải tuân theo quy củ, phải tuần tự dần dần mà tiến. Cho nên trì giới nó ở chỗ này là nghĩa rộng, không phải hạn chế vào 5 giới, 10 giới. Trong những giới điều này không phải là cái ý nghĩa này. Cái giới này chính là giáo giới của Phật. Như thế hay nói cách khác, tất cả pháp mà Thế Tôn nói trong 49 năm, chúng ta đều cần phải hiểu rõ, đều cần phải tuân thủ, đều cần phải phụng hành. Cái này gọi là trì giới. Tu phước là nhất định không làm trái nhân quả. Nhưng mà cái gì là phước? Muốn biện biệt cho rõ ràng, cần phải có trí huệ bát nhã. Người không có trí huệ, đối với cái gì là phước luôn luôn nhìn sai. Họ cũng tu sai rồi. Bạn xem văn tự Trung Quốc chúng ta, chữ phước này với chữ họa kia, chữ họa trong họa hại là gần như nhau. Nếu không xem tỉ mỉ, sẽ nhìn họa thành ra phước. Bạn xem cách viết của hai chữ này rất gần như nhau. Đây chính là chứng tỏ người không có trí huệ, thường thường xem phước thành quả.
xem quả thành phước, làm cho điên đảo rồi. Thế là quá đổi sai lầm. Tinh cần sám hối. Sám hối chính là sửa chữa lỗi lầm. Người tu hành chân chánh không quan tâm đến hình thức. Gần đây có một vị đồng tu đã đưa cho tôi xem một cuốn sổ tay nhỏ. Cái cuốn sổ tay nhỏ này tên là Kim Sơn Quạt Phật Thần Dị Lục, do Pháp Sư Lạc Quan viết. Pháp Sư Lạc Quan cũng có một đoạn nhân duyên với tôi. Chúng tôi cũng rất quen biết nhau. Lão Pháp Sư cũng qua đời rồi. Ông cùng Phật sống Kim Sơn từng gặp mặt mấy lần, đã từng sống chung với nhau vài 3 tháng. Đối với sự hành trì của Phật sống Kim Sơn rất biết rõ. Ông rất khâm phục. Con người này là không câu thúc gì. Nhìn vẻ bề ngoài rất giống Phật sống Tế Công. Ông cái gì cũng không quan tâm. Nhưng mà từng cử chỉ, từng hành động, từng lời nói của ông đều tương ưng với Phật Pháp. Tôi nhìn thấy rất hoan hỷ. Trước đây nghe nói có một vị Phật sống Kim Sơn này. Đây là vị ở Kim Sơn Tự, Trấn Giang, Giang Tô. Một người xuất gia ở Kim Sơn Tự. Một số câu chuyện về ông, và tôi mời cư sĩ Lâm đem nó in ra 2.000 bản. Sau khi in xong rồi sẽ kết duyên với các vị đồng tu các bạn. Các bạn thử xem, rất là thú vị. Người tu hành chân chánh nhất định phải bắt đầu tu từ cửa sám hối. Sám hối phạm vi vô cùng sâu rộng, có thể bao gồm hết tất cả pháp môn mà Thế Tôn đã nói trong 49 năm. Không có pháp môn nào không phải là pháp sám hối. Sám hối điều quan trọng nhất chính là sửa xưa tu nay. Chúng ta gọi là sửa chữa lỗi lầm. Đây là công phu đích thực. Một người nếu như mỗi ngày có thể phát hiện ra lỗi lầm của mình, đó chính là giác ngộ. Cái chữ Phật này là tiếng Ấn Độ, dịch thành ý nghĩa tiếng Trung Quốc gọi là giác giả, là người giác ngộ. Biết mình có lỗi lầm là giác ngộ chân thật rồi. Một ngày hôm nay không có lỗi lầm, thế thì bạn chưa có giác ngộ. Bạn nhất định chưa có giác ngộ. Không có lỗi lầm thì không cần sửa đổi. Không cần sửa đổi thì không thể tiến bộ. Cho nên mới có cải tiến. Không cải làm sao có thể tiến bộ? Cải mới có thể tiến. Bạn không có gì để cải thì bạn làm sao có thể tiến lên phía trước? Chúng ta xem lời Phật nói ở trên kinh. Bồ Tát từ sơ phát tâm, Bồ Tát sơ tín dị, tu mãi cho đến đẳng giác. Cách tu của họ như thế nào vậy? Hằng ngày sửa lỗi,
hàng ngày tiến bộ, mãi cho đến cuối cùng đem một phẩm sanh tướng vô minh, đó cũng là thói xấu. Một phẩm sanh tướng vô minh này cũng dứt rồi, thế liền viên mãn thành Phật ngay. Vậy mới không có lỗi lầm. Phật viên giáo mới không có lỗi lầm. Phật biệt giáo còn lỗi lầm. Phật biệt giáo 41 phẩm vô minh, chỉ phá được 12 phẩm. Sai lầm đó vẫn còn nhiều. Phật biệt giáo còn như vậy, thì thông giáo, biệt giáo là không cần nói rồi. Sao có thể không có lỗi lầm được chứ? Chúng ta cũng thường nói Bồ Tát biết mình có lỗi lầm. Bồ Tát là giác giả, giác hữu tình. Có hai loại người không có lỗi lầm. Phật viên giáo không có lỗi lầm. Thật sự không có. Người thứ hai là ai vậy? Phàm phu không có lỗi lầm. Bạn hỏi họ, anh hôm nay có lỗi lầm hay không? Suy nghĩ một chút, không có. Hôm nay không có lỗi lầm. Lỗi lầm đầy mình, mà không biết, không giác ngộ. Cho nên chúng ta nhất định phải học theo Bồ Tát, không nên học theo phàm phu. Học theo phàm phu là tiếp tục không dứt đi tạo lục đạo luân hồi tiếp nữa rồi. Cái đó là nguy hiểm. Nhất định phải học theo Bồ Tát. Bồ Tát mới có thể thoát khỏi luân hồi, thoát khỏi 10 pháp giới. Chính là biết mình có lỗi lầm, hàng ngày không ngừng đem lỗi lầm của mình sửa đổi trở lại. Lễ kính Tam Bảo, thỉnh cầu gia bị. Cái chữ gia bị này đọc trại âm, với cái chữ phi là khoác y phục ở trên người. Cái chữ phi đó cùng một ý nghĩa. Vào thời xưa, cái chữ này đọc là phi, cũng đọc là phi, và hiện nay đọc là bị. Gia bị nói không thông. Gia bị nói không thông, gia phi mới nói thông được. Cầu Tam Bảo gia trì, cầu Tam Bảo phù hộ. Phải dùng chân thành, cung kính, lễ kính Tam Bảo. 10 đại nguyện của Bồ Tát Phổ Hiền cũng chính là 10 cương lĩnh lớn tu hành của Bồ Tát Phổ Hiền. Cái thứ nhất là lễ kính chư Phật. Hoa Nghiêm quả thật là đáng được tán thán. Nhưng mà Hoa Nghiêm nếu đem sánh với Kinh Vô Lượng Thọ, các vị nhất định phải biết Kinh Vô Lượng Thọ xếp ở thứ nhất, Kinh Hoa Nghiêm xếp ở thứ hai. Vì sao vậy? Bởi vì Kinh Vô Lượng Thọ và Kinh Di Đà Tiểu Bổn là vậy chúng ta trực tiếp niệm A-di-đà Phật, cầu sanh tịnh độ. Trực tiếp niệm A-di-đà Phật thì chắc chắn được tất cả chư Phật 10 phương gia trì. Và phẩm hạnh nguyện Phổ Hiền tuy là tịnh độ ngũ kinh, nhưng mà nó là sơ. Chúng ta nói thân sơ. Tịnh độ tam kinh là thân. Đại Thế Chí Bồ Tát Viên Thông Dương cũng là thân. Bởi vì họ nói là đô nhiếp lục căn tịnh niệm tương tục.
Như thế phẩm hạnh nguyện của Bồ Tát Phổ Hiền là tương đối không thân. Bởi vì họ là tu thập đại nguyện dương, hồi hướng giảng sanh tịnh độ, phải khó hơn nhiều so với trực tiếp niệm A-di-đà Phật. Niệm Phật nếu 1 ngày, nếu 7 ngày có thể thành công, có thể giảng sanh. Thập đại nguyện dương tu 7 ngày nhất định không thể giảng sanh. Đây là điều chúng ta nhất định phải biết. Nhưng mà Bồ Tát Phổ Hiền cuối cùng dùng thập đại nguyện dương dẫn về cực lạc, thì Hoa Nghiêm mới viên mãn. Dẫn về cực lạc, dẫn về đến nơi nào? Chính là dẫn về Kinh Vô Lượng Thọ, Kinh A-di-đà. Đây là điều chúng ta nhất định phải biết. Tôi năm xưa lúc mới học Phật, đối với Hoa Nghiêm là thật vô cùng khao khát. Cho nên 3 bản Hoa Nghiêm 60, 80 và 40 cho đến chú giải Kinh Hoa Nghiêm, chú sớ của Tổ sư Đại Đức, tôi đều sưu tập. Tôi rất muốn học Pháp Sư Thanh Lương. Thanh Lương cả đời giảng Hoa Nghiêm giảng 50 lần. Đáng để người sau ngưỡng mộ. Hoa Nghiêm sau này sẽ không có người thứ hai nào nữa. Kinh Hoa Nghiêm 1 ngày giảng 8 giờ, thì 1 năm giảng 1 bộ. Vào thời xưa, tự viện không giống như hiện nay. Tự viện vào thời xưa không có kinh sám, Phật sự, không có pháp hội, không có mọi thứ xã giao, cũng không có tham quan du lịch gì. Tự viện làm gì vậy? Chính là giảng kinh, tu hành. Giảng kinh 1 ngày 8 giờ đồng hồ, nó giống như trường học vậy. Tu hành là khóa. Cẩn dịch Viên Đạt cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ, Vọng Tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.